Tú ấy nhỉ. Mang về đây cho anh. Ôi. Đâu rồi?
cắm thử xem. Cái này đầu nào đầu cái ở bên anh xong chưa? được rồi. Đút xem vào. Được chưa? Anh đóng bên trên vào nhé. Được chưa? Cho cây ngang ngoài. Anh chốt hết cái cây đi. Bóng cái đi rồi. Sắp đủ. Cây.
nóng bên kia đi. Em đi lấy cây con giúp.
kia. Chết cái này. Chặt quá. Lên đến. Còn dùng cái khác nữa. Mai tắm nhỉ. Lên ra xuống. Đây. Đâu? Nước xong đi. Cái rượu này này. Vớ. Ồ vớ. Sao lại một. Một. Thôi à?
kéo một phát đến đây là dễ hơn nữa anh. Anh lên hẳn chân mới được. Lên trên dưới này. Để ngay luôn. Anh ra hẳn bên này. Một tí nữa. Ôi lên một tí. Chưa? Chưa, lại xuống 2 phân. Xuống quá rồi anh, một tí. Rồi rồi. Ừ. Được rồi.
này, ơi. hay mình đi chợ mua thêm con lợn á, làm sang chuồng vào. Thế là để em xem tiền đã. Đủ tiền đi. Đúng rồi. Cái kẹo ở đấy nha. Nhiều. Xem cái này. Còn 22.000. Ô, cái túi này à, rách hết rồi. Xem tiền nào. Ôi, còn 2.000. Mở ra xem nào. Xem con đủ không? À. Được bao nhiêu? Được. Cái tiền lẻ cho em. Biết một con lợn bao nhiêu cân, bao nhiêu tiền. 1 triệu ấy, 1 triệu mốt này. Nhưng tiền mình không đủ. Cái này cả Chỗ đây có 101. Đây ra. anh cầm cho em. Anh cầm. Còn không? Không, là toàn tiền lẻ. Em rút dấu ấm rồi. Chưa đồ lắm mà. Đi chợ mới lần lần. Này bị gấp này. Ừ. Hết rồi. Là May thì lại. lại phải lấy đi mua con lợn. Đếm xem. Ông này chắc đủ mua. Ừ. Cất lại cái lợn, cái kia. Ờ. Mấy con lợn đã. Mua lợn. Cô.